Hai anh em và chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Có một vài bạn nói mình làm video về Laika nên giờ mình sẽ lên video Laika reward cho anh em luôn. Như mấy video trước thì vẫn là thông tin bộ kỹ năng, hướng dẫn build và xây dựng đội hình. Anh em muốn mình làm thêm về con nào thì anh em cứ comment xuống để mình biết chứ mình cũng phân vân khi chọn tướng để làm. Vào video thôi. Laika là nhân vật sát thủ trong đội đi sau thuộc lớp bóng đêm. Đây là một trong những anh hùng ra mắt khá lâu rồi và cũng là một trong những tướng đời đầu có dạng biến đổi. Anh thường đảm nhiệm vai trò trợ đam kèm choáng nhẹ. Lối chơi của Laika xoay canh việc choáng các mục tiêu ở hàng sau như xạ thủ hay pháp sư để có thể đem lại lợi thế cho team khi chưa thể tấn công vào những hàng này. Về mặt ưu điểm, đầu tiên là lượng máu của Laika không có ấn tượng, nhưng sau khi chuyển qua dạng sói thì lượng máu này sẽ tăng lên và khá ổn nên anh cũng có thể dùng để làm tăng tạm. Thứ hai, Laika khá thoáng trong việc lựa chọn trang bị vì sát thương gây ra đến từ kỹ năng và đòn đánh tay không chênh lệch quá nhiều nên anh em vẫn có thể lựa chọn build vật lý hoặc phép tùy vào đồ dư của anh em. Và cuối cùng không thể thiếu là nhân vật này là anh hùng thuộc đội đi sau nên việc những anh em newbie roll lên nhân vật này sớm sẽ giúp cho anh em dễ dàng có được team trick hơn. Tuy nhiên Laika vẫn còn vài nhược điểm như sau. Thứ nhất là khi có quá nhiều mục tiêu trên sàn nó sẽ khiến Laika thay đổi vị trí nhiều khi dùng kỹ năng, dẫn đến việc anh không hoàn toàn dùng để bắt hàng sau mà chỉ đủ để choáng nhẹ, hay nếu được combo thì Laika không thể hoàn thành được công việc của mình. Thứ hai, lượng mana của anh cần phải nạp khá nhiều, tận không trên 120, mà lượng máu của anh khá mỏng khi ở dạng người nên anh có tỷ lệ tèo khá cao trước khi hóa sói. Mặc dù có những nhược điểm như vậy nhưng thật sự là không đáng kể và nói chung Laika vẫn gây khó chịu khá tốt và vẫn có khả năng hoàn thành nhiệm vụ nhẹ nhàng của mình nên em vẫn có thể up sớm và cho vào đội hình để có thể trải nghiệm thêm sự thú vị mà Laika mang lại. Phần này thì mình sẽ nói qua về kỹ năng và các thông tin khác. Nếu anh em nghe không rõ có thể vào game để đọc lại ha. Đầu tiên là về đòn tấn công cơ bản. Trước khi hóa hình, Laika có tầm đánh xa đơn mục tiêu với phạm vi là 5x5 ô xung quanh bản thân. Khi chuyển qua dạng sói, đòn tấn công biến thành AOE xung quanh bản thân phạm vi 1x1 ô. Vì có hai dạng nên Laika cũng có hai kỹ năng. Bản năng giả thú. Khi đầy thân mana, Laika tiến vào trạng thái người sói có tên là Laika Drop và tăng 280% máu cùng 150% lực tấn công cơ bản. Kỹ năng thứ hai là giả thú dữ tợn. Khi ở dạng sói xông tới kẻ địch gây sát thương phép kèm choáng 1 giây. Nếu mục tiêu sở hữu khiên sẽ phá hủy 25% khiên trước khi gây sát thương. Cứ đầy thanh mana là dùng kỹ năng này một lần. Lên level 4 tăng 300 lực phòng thủ khi biến thân. Level 8 sát thương của giả thú dữ tợn tăng bằng chỉ số khiên đã phá hủy. Năng lực thức tỉnh. Thứ nhất, giả tấn. Khi tấn công thường, lượng nạp mana sẽ tăng thêm 25 điểm. Sau khi dùng giả thú dữ tợn, tạo khiên bằng 20% HP tối đa. Năng lực thức tỉnh thứ hai là ám ảnh. Đổi mục tiêu của giả thú dữ tợn thành mục tiêu có sao cao nhất. Sau khi dùng kỹ năng này, tốc độ tấn công của 3 đòn tấn công thường kế tiếp sẽ tăng 200%. Giờ thì mình sẽ nói sơ qua về lối chơi, trang bị và đội hình của Laika ha. Ở đây thì mình sẽ chỉ cho anh em những build mà mình hay dùng đối với hai năng lực thức tỉnh. Trước hết thì mình sẽ chọn sơ qua về bảo cụ. Khi mà Laika reward thì nhà phát hành cũng ra thêm một món bảo cụ mới có hình đại diện là Laika thì cứ coi như đây là trấn ha. Về phần trấn thì chắc chắn nó sẽ hợp với Laika rồi. Nó sẽ gia tăng sát thương, giảm sát thương nhận vào cũng như kháng hiệu ứng cản trở. Tất cả chỉ số này sẽ tăng dần theo từng cộng dồn khi nhân vật gây sát thương choáng bằng hoặc trên 1 giây. Ngoài ra, khi đạt mốc 6 sao, bảo cụ này cũng sẽ cho anh em thêm một khả năng mới khá là bá là khi đạt cộng dồn tối đa sẽ trao nổi sợ khiến kẻ địch xung quanh di chuyển hoảng loạn trong 2 giây với phạm vi 5x5 ô xung quanh bản thân theo chu kỳ 5 giây. Cái này khá là tốt vì nó sẽ giúp Laika khống chế diện rộng cũng như ngắt quãng và hủy một vài hiệu ứng đến từ địch, giúp lấy lợi thế cho team. Nhưng chỉ số này đều phù hợp với cả hai lối chơi mà mình sẽ nhắc đến nên ưu tiên trấn nếu anh em có thể. Hạ xuống bảo cụ hiếm thì anh em vẫn có thể dùng tốt tất cả các bảo cụ vì Laika khá đa dạng nên cái nào anh em cũng có thể dùng. Một số tiêu biểu như là giáp trụ phép thuật khi anh em dùng thức tỉnh thứ nhất, cái này giúp cho Laika của anh em trở thành bao cát sát thủ, gia tăng lượng khiên tạo ra cũng như giúp tăng sức mạnh phép thuật. Rìu của người khổng lồ, cái này có khả năng bút tóc nên mình thêm vào thôi chứ cũng không có gì hết á. Nói chung Laika có cái nào thì anh em đeo cái đó, không cần phải ngại đâu. Giờ thì mình sẽ nói về từng cái năng lực thức tỉnh ha. Cái này sẽ build riêng, tuy nhiên anh em vẫn có thể dùng build này cho năng lực thức tỉnh kia, nó cũng không giảm nhiều sức mạnh mấy đâu. Đầu tiên là về giả tấn, thức tỉnh này sẽ giúp cho anh em trâu hơn khi có khả năng tạo khiên nên đơn giản anh em lên cho mình bộ 5 thép hoặc 5 rắn chắc để thuần tanh luôn. Không đủ thì anh em cũng có thể đổi thành 3 thép 2 rắn chắc để có thể tăng thêm lượng máu. Nếu anh em cảm thấy tanh đủ rồi thì anh em có thể cân nhắc 3 thép 2 gió để tăng thêm lượng tốc đánh. Về phần ám ảnh, anh em có thể lên 5 manji hoặc 5 sắc bén để có thể tối ưu được lượng sát thương khi áp sát và gạt con sao cao team kia nhanh gọn. Đối với hai cái này thì anh em vẫn có thể nhét vào 2 gió để lấy tốc nếu không đủ bộ. Đối với dòng ôn, vòng và khuyên tai, cả kháng vật lý và kháng phép đều ok cả. Anh em chia đều cho hai chỉ số này hoặc thuần về một cái chỉ số thì tùy anh em. Dây chuyền cũng vậy. Laika
có thể build vật lý hay phép đều được, nên cái này cũng do anh em lựa chọn luôn. Còn về nhận, trừ dòng hậu vệ, ba dòng còn lại thì cái nào dùng cũng được, nhưng mình nghĩ tốt nhất thì cứ dòng tốc đánh mà vả. Nếu build Manji thì dòng ôn và khuyên tai anh em đổi qua dòng sát thương đặc biệt để có thể gây sát thương cao nhất. Nếu không có bộ nào ảnh hưởng đến xác suất chí mạng thì anh em cũng có thể cân nhắc lên mấy dòng chí mạng hay dồn hết vào dòng tốc đánh đều được. Khi có cho mình bộ Manji thì các chỉ số này chuyển qua hết dòng sát thương đặc biệt, cứ lấy món nào thì mình nhét vào thôi. Nói chung là mix đủ trò nên mình cũng không biết nói gì. Cuối cùng là về phần cổ vật, tẩy đèn cũng như lựa chọn đội hình. Laika là một tướng đi sau nên việc lựa chọn đội hình và mấy cái cổ vật kia thì chủ yếu phụ thuộc chính sẽ dựa vào tướng chủ lực của anh em, nhưng anh em vẫn có thể mang thêm gậy phép thuật cổ đại để gia tăng lượng nạp mana cực lớn cho Laika. Nếu anh em có bất kỳ câu hỏi nào về game King of Castle kiểu build hay cái gì đó thì anh em cứ comment xuống để mình có thêm content để làm video. Cái nào mình biết thì mình chỉ, còn không này mình sổi nên vậy ha. Được thì cho mình xin một like và một sub. Hẹn gặp lại anh em vào video tiếp theo. Bye.